Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một món vừa ngon, lạ, ăn một lần là bao ghiền luôn. Đó là món ức gà sốt chanh dây. Mọi người nghe cũng lạ đúng không? Vậy thì chần chờ gì nữa, cùng theo chân mình để làm món này thôi nào. Nguyên liệu của mình hôm nay gồm có, không thể thiếu đó chính là ức gà. Ức gà của mình thì mình chọn những cái miếng ức gà như trên cầm đây nè mọi người. Cái thớ thịt nè mọi người, không có cái thớ thịt màu trắng nhiều nha. Đây, màu hồng tươi là tự nhiên nó sẽ thấy là mọi người nhìn nè, trên ấn vào nè mọi người. Đó, cái độ đàn hồi nó rất là tốt thì chứng tỏ đây là miếng thịt tươi ngon nha. Mọi người hạn chế cho mình là mua những cái miếng thịt mà thấy mỡ rồi da nhiều á, thì cái đó nó sẽ cái hàm lượng mỡ cao nha. Cái này rất là phù hợp cho những ai ăn kiêng nè, cũng như là món ăn nhẹ bình thường lành mạnh cho mọi người đều được nha mọi người. Tiếp đến thì mình chuẩn bị ở đây là 4 quả chanh dây. Ngoài ra là còn có muối nè, hạt nêm, dầu ăn, nước tương. Ngoài ra mình có chuẩn bị ở đây đó là bột mì nha mọi người, bột mì để mình lăn qua với ức gà để khi mà mình chiên lên á nó sẽ giòn và ngon hơn. Ngoài ra mình có sử dụng ở đây đó là bột nếp. Bột nếp này khi mà mình làm sốt chanh dây á mọi người, mình bỏ vào một ít bột nếp thì nó sẽ nhanh, cái sốt của mình nhanh sệt hơn nha. Một ít tiêu và cuối cùng ở đây đó là đường. Bây giờ thì mọi người cùng chuẩn bị sơ chế nguyên liệu với mình nhé. Mọi người khứa xéo như vậy nè, khứa như vậy nè, để cho cái miếng gà, cho khi mà mình ướp cái gia vị á mọi người, thì cái gia vị nó sẽ thấm đều trong cái miếng gà của mình ha. Đó, mọi người khứa đều hai mặt cho Trinh nha. Đó, sau khi mà mọi người khứa xong á thì mọi người bắt đầu ướp gia vị nha. Trinh sẽ cho vào đây là nửa muỗng muối nè. Mình nhớ massage đều hai mặt nha mọi người, massage đều hai mặt để cho cái gia vị nó thấm đều cả hai mặt luôn. Thêm nửa muỗng hạt nêm nữa nha, một ít bên này, xong rồi tí nữa mình cho một ít nửa mặt bên kia nữa. Sau đó mọi người nhớ là massage đều tay nha, đều hai mặt cho Trinh luôn. Như vậy á, cái gia vị nó mới thấm vô trong cái miếng gà được. Sau khi mà ướp gia vị xong á, mọi người lưu ý cho Trinh là nhớ ướp cả dầu ăn nữa, để cho cái miếng thịt nó được mềm ra mọi người. Mình ướp dầu ăn đều cả hai mặt luôn nha. Mình cũng massage như vậy luôn, massage đều hai mặt như vậy luôn. Và bây giờ mọi người để cho miếng gà ướp từ tầm 10 đến 15 phút nha. Sau khi mình ướp gà rồi thì bây giờ tranh thủ thời gian trong lúc chờ gà thì mình sẽ làm nước sốt chanh dây nha mọi người. Ở đây là mình chuẩn bị cho là 4 quả chanh dây thì mình sẽ làm nước sốt hết luôn. Mình cắt 4 quả luôn nha. Mọi người nạo ở bên trong nha mọi người, để mình lấy cái hột với cái nước ở bên trong á để mình làm nước sốt chanh dây. Mọi người giữ hạt lại cho mình nha, giữ hạt để mình cũng như là phần sốt của mình á được decor thêm á, trang trí thêm cho nó đẹp mắt ha, để giữ hạt. Còn nếu mà ai không thích ăn hạt nhiều á thì mình có thể lọc bớt ra cũng được. Rồi ok, đầu tiên là Trinh sẽ cho đường nha. Mọi người cho vào chén nước sốt này của mình là khoảng 2 muỗng đường nha. Tiếp theo là phần nước. Thì Trinh cắt 4 quả chanh dây cho nên Trinh sẽ cho vào đây là 4 muỗng nước nha mọi người. Tiếp đến Trinh sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê xì dầu, nước tương đó. Cuối cùng là Trinh sẽ cho vào đây là nửa muỗng muối nha. Mọi người khuấy đều lên. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm nước sốt nha. Đổ vào chảo là khoảng 2 muỗng dầu đi. Khoảng 2 muỗng dầu nha mọi người. Nếu mà ai không ăn dầu á thì mọi người có thể thay thế bằng bơ lạc cũng được, để tạo cái độ béo hơn cho cái nước sốt nha. Đều được hết nha. Mọi người đổ vào chảo nha. Xong bây giờ mọi người bắt đầu đảo đều.
đảo cho đến khi nào mà cái nước sốt của mình á, nó sệt lại. Để cái nước sốt của mọi người nhanh sệt hơn á, thì mọi người có thể sử dụng bột nếp hoặc bột năng nha. Thì ở đây mình đã sử dụng, mình có bột nếp và một ít nước. Thì mình sẽ hòa bột nếp với nước để mình đổ vào cái nước sốt này để cho nó nhanh sệt hơn nè. Mọi người khuấy đều nha, đánh tan lên. Bây giờ mình sẽ cho một ít bột nếp mình vừa mới hòa quyện vào nha mọi người. Khuấy đều tay. Mọi người sẽ thấy nè, cái nước sốt của mình nè, đó, nó sẽ nhanh chóng sệt lại nha. Đó. Sau khi làm nước sốt xong á, thì bây giờ mình quay lại cái gà. Cái gà bây giờ ướp là cũng đã đủ lâu rồi, 10 tới 15 phút rồi. Thì bây giờ mình sẽ quay qua mình ướp nó với lại bột mì nha. Mình áo lên cái miếng gà này một lớp bột mì để khi mà mình chiên á, đó, mình sẽ áo lên một lớp bột mì để khi mà mình chiên á mọi người, thì ở ngoài nó sẽ giòn và ở trong nó vẫn mềm nha. Nó sẽ giống như là bọc một lớp da mới vậy á. Mình sẽ áo lên cho gà một lớp bột mì nè. Mọi người cũng nhớ massage đều nha, cho cái bột mì này nó thấm ở ngoài hết. Để khi mình chiên lên á, cái ở ngoài cái miếng gà nó sẽ giòn. Mình sẽ đổ nhiều dầu một xíu để khi chiên lên á, cái miếng thịt của mình nó sẽ giòn ở ngoài cái phần da nha. Bây giờ mình thấy dầu sôi rồi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ cho miếng gà ướp bột mì hồi nãy mình cho vào chảo nha. Mọi người lưu ý nha, là khi mà mình cho gà vào chiên á, mọi người nhớ vặn lửa nhỏ lại. Bởi vì khi mà vặn lửa lớn á, thì cái lớp ở bên ngoài nó sẽ giòn nhưng ở bên trong nó sẽ không có mềm, mà nó cũng chưa chắc là đã chín nữa nha, có khi là nó sẽ bị cháy luôn. Cho nên là mọi người nhớ vặn lửa nhỏ nha. Mọi người chiên cho đến khi nào mà hai mặt gà nó vàng đều á thì mọi người sẽ bắt ra. Rồi bây giờ nè, mọi người thấy không? Cái miếng gà của mình nó đã vàng đều hai mặt rồi. Bây giờ mình sẽ tắt bếp nha. Mình sẽ gấp cái miếng gà này ra. Mọi người nhớ để cho nó rưới dầu một xíu nha. Rồi. Nè mọi người, nghe tiếng không? Giòn rụm luôn nè. Đó, bây giờ mình sẽ cắt miếng gà nha. Mọi người cắt lát như vậy cho mình nha. Con dao. Mọi người thấy miếng gà mình cắt ra không? Vẫn mọng nước nha mọi người. Ở bên ngoài là giòn, ở bên trong là mềm, vẫn mọng nước nha. Sau khi là trang trí thì bây giờ mình sẽ đặt gà lên nha mọi người. Cái nước sốt chanh dây á, mọi người rưới đều lên cái miếng gà nha. Để khi mà mình ăn mình không cần phải chấm nữa. Rưới đều luôn. Rưới đều cả hai mặt luôn. Mình đã hoàn thành xong món ức gà sốt chanh dây. Bây giờ mình sẽ nếm thử nha mọi người. Chưa gì mà mình thấy nè, ở bên ngoài là nó giòn nha, ở bên trong là nó mọng nước nè. Đó, nó rất là mềm luôn. Mình gấp thôi là mình đã cảm nhận được rồi. Cái vị của gà á, nó mềm mềm, xong nó hòa quyện với cái nước sốt chanh dây á. Nó chua vừa phải nha. Mà nó không có phải bị chỏi nhau đâu. Nó rất là hòa quyện với nhau luôn. Ăn vô dính nha mọi người. Ở bên ngoài nó giòn giòn sực sực nữa. Đây là một cái sự kết hợp mới lạ nha. Cái nước sốt chanh dây không hề bị chua nha. Vị rất là vừa phải luôn. Ok, bạn nào mà muốn thử cái nước sốt chanh dây này thì nhớ comment dưới phần bình luận cho mình nha. Chúc mọi người thành công với món ăn này.
Ok, bye bye và hẹn gặp lại.